Của bạn Thu và anh Bình thì mong hai bạn sẽ luôn luôn hạnh phúc như vua và hoàng hậu và có thật nhiều hoàng tử công chúa. Sống hòa thuận với chú rể nhá, đừng đánh nhau nhá. Có thật nhiều tiền, hạnh phúc bên nhau và sống đến đông bạc răng long. Chúc Thu là vợ chồng chăm lo hạnh phúc. Gửi lời chúc Thu là sẽ nhiều tiền, nhiều con. Chúc cả hai bạn trăm năm hạnh phúc, đầu bạc răng long. Oh.